Chúng ta lớn lên và trưởng thành trong tình yêu vô bờ bến đó.
những miếng cơm manh áo là mồ hôi nước mắt, là sức lao động của cha mẹ dành cho ta bằng tất cả tấm lòng, không chút do dự. Lớn lên trong tình thương của cha mẹ là chất liệu nuôi dưỡng tâm hồn và niềm tin bản thân. Khi còn nhỏ, chúng ta cần cha mẹ như những bóng che an toàn, êm đềm, êm ái, bình an. Dù ngoài trời có giông to bão lớn, miễn là có cha mẹ thì dường như tất cả sóng gió, khó khăn trong đời là con số không. Không lo, không sợ, không nao núng, vì đã có tàn cây cổ thụ là cha, vì đã có bông hoa dịu dàng là mẹ. Và cứ thế, dòng đời không sóng không gió, với cây che bóng mát, với dịu dàng dáng mẹ, chúng ta lớn lên trong vòng tay thương yêu của hai con người mà chúng ta phải mang ơn trọn đời. Nhưng đã nhiều lần chúng ta bỏ quên và không làm tròn bổn phận. Giờ đây trong mùa Vu Lan hiếu hạnh, trước sự chứng minh của mười phương chư Phật, chư Tôn Đức cùng các bậc cha mẹ, chúng con xin thành tâm đê đầu đảnh lễ và sám hối tội lỗi không tròn chữ hiếu của chúng con, ngưỡng mong chư Phật, chứng giám, chư Tôn Đức.